và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Bé này dễ thương nè, đảm đang nè, hiền lành nè. Anh là cứ bay nhảy đi rồi sau này về với đội của em. Anh nhớ em đang ăn con tôm đúng không? Rớt con tôm ra luôn. Bây giờ chúng ta hãy dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Chào hai em. Dạ, chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em tên Tài, năm nay 26 tuổi, hiện tại đang làm lễ tân ở khách sạn đi quay ở Vũng Tàu. Dạ, chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận. Em là Nhật Anh, đến từ Quy Nhơn, Bình Định. Em 24 tuổi và em đang làm trang trí sự kiện ở Vũng Tàu. Là hai vợ chồng là đang ở Vũng Tàu hết? Dạ đúng rồi. Chắc có lẽ là hai bạn trong một dịp đi tắm biển để gặp nhau và hai bạn quen nhau đúng không? Dạ không phải. Đúng rồi, chắc lắm. Cơ duyên nào các bạn gặp nhau? Dạ, anh là bạn của chị trong phòng, em còn sinh viên. Rồi hôm đó thì chị đang giặt đồ, mà em với lại chị thì hai cái máy vi tính ở bên cạnh nhau. Thì anh này anh mới vô nói chuyện với chị này. Chị nói gì thì em chỉ trách hộ thôi, vì chị này đang bận giặt đồ. Thì ở trong cái dòng chat đó thì anh này mới bảo là Hằng ơi, Hằng có ai làm mai cho Tài với. Thì chị này mới bảo là cưng nói cưng đi. Cái xong rồi bắt đầu em mới vô, em tự giới thiệu, tự bia cho em luôn. Bé này dễ thương nè, đảm đang nè, hiền lành nè, gì giỏi giang nữa, nấu ăn rồi. Em tự bia em lên vậy á. Cái xong rồi em tự tag Facebook em vô cho ảnh admin. Rồi đến bao lâu thì em mới nói chuyện? Cỡ độ cả nửa năm sau á. Trời ơi! Tới khoảng cái đó là cái dịp gọi là đêm giao thừa luôn. Thì em chưa có bạn gái thì em ở nhà ngồi không chơi. Thì lướt Facebook chuyện rồi xong rồi cũng có viết status. Xong rồi bà xã em thì mới nhảy vô mới comment. Comment nói là cái gì, kêu là anh là cứ bay nhảy đi rồi sau này về với đội của em. Wow. Cuối cùng á thì là đến bao lâu thì hai bạn mới gặp nhau ở ngoài đời? Dạ cũng phải cả năm sau. Cái ấn tượng đầu tiên gặp nhau đó là như thế nào? Dạ lúc đó là em nhìn hình anh này dễ thương lắm, có răng khểnh. Lúc mà ra gặp ảnh á, nhìn ảnh ghê lắm, mà gọi là xài từ gì ta, nhìn nhễ nhại mà dơ dơ. Xấu lắm. Mà anh không tưởng tượng cái dơ dơ đó như thế nào? Thôi đây, đi từ Vũng Tàu lên thành phố đi trăm mấy cây mà mang dép Lào, quần rách, không có áo khoác, mồ hôi nhễ nhại đã vậy, còn cái khuôn mặt thì nửa đỏ nửa đen. Nó hỏi chủ anh sao vậy anh? Anh đi giữa đường anh bị rớt khẩu trang em, gọi là mặt hai màu. Là em chạy xe từ dưới lên? Dạ vâng, thì bà xã em bị say xe bẩm sinh thì đi xe đò đồ không có được. Nên em hồi đó lúc mới quen nhau á thì cứ đi xe máy lên đây rước về đó chơi xong chở về lại xong rồi chạy về. Nhưng mà chị muốn hỏi cái cảm giác của em lúc mà em gặp vợ em có giống như vậy không? Có khác một xíu là thấy không mập như trong hình thôi. Không, nhưng mà em thích. Thích thì cũng đã thích từ ở trên mạng rồi. Tức là thích rồi. Hỏi đến bao lâu thì em mới chính thức là nói cái lời yêu cô gái này? 3 tháng sau rồi. Ở vào sinh nhật em thì em cũng lên đây đón xuống, thì nhân dịp sinh nhật thì em làm luôn. Và đồng ý không? Trời ơi, gài hàng. Lúc đó là sinh nhật của ảnh thì ảnh đãi ở nhà ảnh, mẹ nấu rồi mời mấy bạn tới chơi. Xong rồi em đang ngồi ăn bình thường vậy á, thì ảnh một phát ảnh giới thiệu em là gấu của ảnh. Xong rồi em mới bất ngờ, trời ơi gì vậy trời, chưa có nói hỏi mình gì hết, mắt tự nhiên giống như là vô cái thế mà gọi thế là rồi qua mặt luôn á, qua mặt luôn. Em nhớ em đang ăn con tôm với không, rớt con tôm ra luôn. Rồi tụi em yêu nhau bao lâu thì tụi em mới cưới? Dạ khoảng 3 năm hơn. Tụi yêu nhau có trơn tru? Dạ nói thực chất là tụi em chính xác là phân nửa đó là gọi là yêu xa. Lần mới quen là em mà còn học trên phố thì cũng 2 tháng rồi gặp nhau một lần. Cái đến khi em ra trường rồi á thì em phải bay ra Hà Nội làm việc. Do nhà em ở ngoài đó cũng có làm nhà hàng hải sản ngoài đó, nên thành ra là ra làm việc đến nửa năm. Rồi cái mẹ em mới vì em nên thành ra sang quán ngoài đó luôn, là để cho em vào trong này, chứ mẹ em biết là em nhớ anh này lắm, cứ làm ở ngoài nhưng mà cái tâm hồn á thì cứ ở trong này, nên thành ra em quyết định về Vũng Tàu làm với ảnh luôn. Rồi 3 năm là cưới. Dạ. Vậy thì 3 năm là đã tìm hiểu quá kỹ và quá hiểu về người bạn đời của nhau rồi đúng không? Dạ. Vậy thì cưới nhau về có cái gì dở mộng nhau thêm không? Chồng em dễ thương chắc không có tính xấu đâu đúng không? Mấy năm rồi hai đứa có em tốt. Dạ được nửa năm.
À mới có nửa năm thôi. Dạ mới cưới được yêu nửa 3 năm cưới được nửa năm. Dạ. Ồ, vậy là trong 6 tháng đó là lòi ra những tật xấu gì? Dạ tật xấu thì ảnh thì mê game, cứ nấu cơm xong rồi anh ơi anh sắp xong rồi, từ từ đã, cứ sắp xong rồi thiếu điều xúc cơm lên đem đút cho ảnh vậy. Ảnh cứ sắp xong nói chung là bực bội. nói chung là bận chinh chiến đúng không? Dạ bực bội lắm. Rồi ngoài cái tật mê game ra còn tật gì nữa? À còn có cái tật mà không đúng giờ, cứ gọi hỏi là anh sắp về chưa, chờ chút. Sai giờ vậy không? Là chờ chút của anh là chắc còn phải cả nửa tiếng hoặc là 1 tiếng. Nói chung là không có chính xác giờ giấc. Dạ đúng rồi. Rồi còn tật gì nữa không? Kỳ gì bối rối quá gì không nhớ. Nhiều lúc vậy quá đâu dám nói rồi. Kệ đó, nhưng mà ở đây tao thích nghe vậy. Ảnh có cái tật là xả bom, mà ảnh lịch sự, mỗi lần ảnh xả bom một cái là ảnh xin phép. Ảnh xin phép người này người nọ. Nó quá lịch sự đúng không? Ủa nhưng mà cái lúc mà yêu nhau anh có thả không? Cũng có, thì lúc nào em làm chung với ảnh nó toàn là bị mắng vốn không à. Vậy hả? Thì em làm bên ngoài hồ bơi, còn ảnh thì làm trong lễ tân nghĩa. Cái xong rồi bắt đầu mấy chị Trúc, chị Tư rồi chị Thơm kêu chứ thằng Tài nó như vậy, thằng Tài như nọ. Ủa thả mà đến nỗi mà nhân viên biết luôn hả? Dạ trong bộ phận của ảnh á. Nói chung là ảnh thả từ nhà cho đến chỗ làm luôn. Rồi tụi em mới cưới nhau về, vậy với lại tụi em cũng là trẻ, dạ. 20 mấy tuổi thôi. Dạ. Vậy thì có giận nhau nhiều không? Tài, bây giờ hỏi em nè, vợ em có hay giận em không? Dạ có giận hoài à. Không có cái giận mà dai nhất là 2 ngày luôn á. Rồi đó giận ghê lắm, giận mà hả đâu có cho nằm kế đâu, giống như là nằm riêng, ở riêng luôn. Ly thân luôn đó. Dạ đúng rồi, ly thân luôn á. Năn nỉ hoài, năn nỉ mãi mà không chịu hết, giận ghét qua em giận lại cái tự nhiên lạnh. Mà lý do gì vậy? Kỳ đó thì em đi ăn uống với bạn bè thôi, xong rồi ăn uống về thì say mấy bạn có rủ đi massage chân. Massage xong rồi thì vợ nghe massage cứ tưởng đi massage bậy bạ, là giận về giận quá hay giận luôn. Ủa nhưng mà tại sao em giận? Nghe cái chữ massage là bắt đầu người em máu nóng nó dồn lên não vậy á, bực lắm, tức lắm kìa. Cái xong rồi kêu anh massage chân chính mà, chừng nào anh dẫn em đi để em biết, cái em mới lườm, còn dẫn đi nữa hả? Rồi bây giờ sẵn tiện đây nè, rồi kể luôn đi, cô này còn có tật xấu gì nữa? Trong nhà em có 2 thứ không thể thiếu, thứ nhất là tâm, thứ hai là bông quấy tay. Sao vậy? Giờ em có cái tật là ngủ cũng mấy, vệ sinh cũng mấy, ăn cũng mấy, mà nhiều lúc nằm mơ cũng mấy luôn. Mấy tay á? Dạ đúng rồi. Lấy cái gì ngoáy? Lấy dạ, tay lấy bông quấy tay. Mà sao tâm xỉ răng? Vậy nè, không, tâm xỉ răng nè. là em hay xỉ răng thôi. Có nhiều người ghiền cái tiếng vậy nè. Dạ đúng rồi. Thì đi đâu cũng thủ bịch bông lấy tay luôn rồi. Nhiều lúc em móc bông lấy tay giờ ra cũng còn. Đâu, là ở đây làm gì có túi. Em có mấy tay để cho thoải mái không? Đâu. Để kêu tăng cường em nguyên bịch. Ba lô em nào có sẵn. Ngủ mà ngoáy tay có cái nào cặp vô. Ảnh cường điệu hóa lên chứ. Tại vì em thấy ngoáy ngoài à. Ngủ mà ngoáy tay là lăn ngoan cái là chắc lấy luôn cái bằng nhĩ ra luôn á. Không có đâu, anh cường điệu hóa lên. Ủa nhưng mà em ngoáy tay nhiều em có biết nguy hiểm không? Dạ thấy có. chưa? Có khi nào mà bị sự cố mà phải đi dạ, phải đi bệnh viện có không? một lần bị quấy quá xong rồi đau tay, bị sưng hay sao á, xong phải đi bác sĩ. Xong rồi ra bác sĩ lại lấy cái bông ngoáy tay ngoáy vô tiếp, ngoáy để chét thuốc vô. Dạ hết chưa? Chưa. Dạ hết rồi, lúc đó thì đau quá, cái xong rồi thề không bao giờ ngoáy tay nữa. Anh ơi, ở trong nhà mình á, ngõ ngách nào hẻm hốc nào trong túi em, quần áo em coi anh có là anh vứt hết cho em ngứa tay lắm. Cái lúc đó đau quá rồi chịu không nổi nữa, tới lúc đó thù cũng cái tay. Cái lúc khi mà lành lại rồi mua tiếp, ngoáy tiếp. Ngoáy nữa hả? Dạ Ghiền á. bị ghiền. Bị ghiền á. Có những người bị ghiền nhổ tóc nữa đó. Trời ơi. Nhổ một chỗ, phải không? Nhổ tóc xong rồi lấy tóc quấy tay xong rồi lấy kia ngoáy để đỡ ghiền. Bây giờ anh hỏi em nè, em mong muốn xã em thay đổi điều gì? Ít chơi game lại thôi, lại là giờ giấc đồ sắp xếp sao cho nó ổn định. Là không xài giờ dây thun nữa đúng À dạ không? không sờ gì xài giờ dây thun. Giờ đừng làm con ma nhà họ Hứa nữa. Rồi chú rể có chiếc răng khểnh, mong muốn vợ mình thay đổi điều gì? Bớt ngoáy tay lại, không sợ điếc không. Nói gì chứ nhiều lúc nói anh yêu em cũng nghe cũng mệt. Em nghĩ không được. Thì với lại bớt vợ thấy gì chứ vợ chương trình vợ giả bộ thôi, chứ giờ về nhà vợ hay la em lắm. La mà có đánh đòn không? Vợ em mà đánh chắc cũng chết á. Vợ em có muốn có em bé liền luôn không? Hay là đang kế hoạch? Dạ tính là 2 năm nữa mới tính, giờ cũng còn chắc trẻ. chắn đúng không? Dạ. Mà hai đứa mới lấy nhau có nửa năm thôi, bây giờ tận hưởng đi. Tận hưởng một thời gian nữa cho nó sung sướng cuộc đời đi. Rồi đủ chín chắn đi, rồi đủ hiểu nhau từng chân tơ kẻ tóc đi, lúc đó có con. Đúng không? Vấn đề gì đâu. Chúc hai đứa hạnh phúc được không? nha. Dạ. Rồi, nghe, bớt ngoáy tay nghe chưa?
Rồi cảm ơn hai em, Dạ chúc vâng. hai em mãi mãi hạnh phúc. Dạ. Rồi nắm tay. Nó không ôm bỏ giữa đường giờ sợ quá ôm luôn. Bà xã là lần đầu tiên luôn. Nếu mà em biết trước, thời gian trước nữa, Cưới sớm. cưới sớm hơn. Mời quý vị dành một tràng pháo tay để chúng ta tiếp tục nghe những câu chuyện về cặp vợ chồng thứ hai. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Chào hai em. Dạ. Em có bị căng thẳng không? Không. Có cảm thấy run không? Không. Đẹp trai quá thiệt. Thôi mời em giới thiệu về mình. Dạ, em tên Đào Tuấn Hoàng. Năm nay em 22 tuổi. Em đang làm gì? Dạ, em đang làm phụ bếp. Rồi mời em. Dạ em tên là Lâm Đức Vinh, em 22 tuổi, em đang làm nhân viên bán hàng. Ủa rồi sao mà một người ở trong bếp, một người đi ngoài đường sao gặp được ta? Hay vậy? Kỳ quá à. Thiệt chứ đúng không? Hai cái công việc không có liên quan á. Cơ duyên nào các bạn lại gặp nhau? Dạ thì cách đây 5 năm á, thì tụi em có chơi ô la. Rồi cái thấy nick thì thấy hai đứa giống nhau, ảnh thì nhóc gà, em thì bé gà. Lúc cũng Gà, bé gà. lấy hai tên gà luôn Trời hả? ơi, cái mặt lại giống rồi mà lại cái nick nó càng giống. Rồi tiếp theo là sao? Dạ thì ảnh nhắn tin nói chuyện, xong rồi khoảng 1 tuần sau á, thì ảnh hẹn đi chơi. Lúc mà em gặp bạn này á, là em thấy bạn này đẹp gái không? Lúc mà em gặp á thì em thấy dễ thương thôi, nhưng mà lùn mà được cái ít nói. Thì em thấy vậy em chịu rồi. Chịu. Mà hai đứa này nó giống nhau nó nổi. Ừ, đó, cái răng khểnh nó cũng giống. Em sao? Em thấy chồng đẹp trai không? Lúc mà nói chuyện ở trên ô la á, thì thấy ảnh gửi hình đó thì trắng, mà tóc á thì gọn gàng, nhưng mà lúc mà gặp ở ngoài á thì đi xe độ. Rồi tóc á thì cắt bên đây một bên, rồi để mái dài xuống, rồi vừa đen vừa ốm vừa xấu nữa. Vậy thì cái ngày mà đầu tiên đi chơi đó là em leo lên chiếc xe độ của anh đi luôn đúng không? Dạ em vừa sợ vừa run, em cũng không muốn leo, em muốn đi vô nhà lại. Ảnh thì ảnh nói thôi giờ đi đại, cái leo lên thì đại luôn. Mà sợ, trong lòng thì sợ. Sợ mà vẫn leo lên đi. Rồi có lủi ổ gà không? Chơi chiêu á. Không, Không có lủi ổ gà đâu. lạnh kêu ôm. Anh có kêu em ôm. Trời ơi, lần đầu tiên gặp nhau kêu ôm luôn rồi. Mà em có ôm không? Nó không ôm bỏ giữa đường, giờ sợ quá ôm luôn. Trời ơi. Con nít quỷ. Rồi bữa sau dụ tới cái gì? Cũng nhẹ dạ thiệt luôn. Mà lần sau là có vụ ôm không? Hay là tự động ôm? Dạ tự ôm. Rồi, sau khi ôm rồi đó, không có vụ gì tiếp nữa không? Dạ không. Thiệt không? Dạ thiệt. Có vụ gì không? Chỉ ôm rồi nắm tay thôi. Lòi ra cái vụ nắm tay kìa. Tự động nắm hay là Nắm tay thì em gài thế hết rồi. Ví dụ trên cái đường đó thì xe để nhiều quá rồi mới đi xuống dưới đường. Đó, đi dưới đường thì em đưa tay nó giả bộ nói xe kìa thì em nắm tay giờ nắm luôn đi. Trời ơi. Mà đã dính vô tay Quang rồi nghĩ sao Quang buông ra, đúng không? Để hỏi tiếp nè. Rồi lúc mà dụ hung Đó giờ em chưa hung ai hết. Bà xã là lần đầu tiên luôn. Nên thôi nói thôi giờ nhắm mắt hung đại. Mà hôn ở đâu vậy? Hôn ngày má thôi. thì đúng rồi, hôn cái má là quá lắm rồi. Lúc đó em cảm thấy sao Vinh? Thì em cũng vừa run vừa sợ, em sợ làm gì vậy. rồi sợ quá bỏ về hay là như thế nào? Lúc đó là cái cảm giác của em là nó làm sao? Hôn nó cứ giống như trên phim không? Có ngon miệng không? Hay là Trời ơi, ngon miệng nữa. chứ hồi nhỏ tôi coi phim thấy mấy người mà trở người ta hôn nhau trời nó đẹp mà nó lãng mạn mà nó tuyệt vời dễ sợ luôn. Ngon miệng nữa là hôn làm nhai hủ tiếu. Trời ơi dễ thương á. Hôn xong rồi đi đâu? Dạ thì hôm đó là đồng ý quen, thì quen khoảng 5 năm. Nhưng mà tụi em mới có 21 tuổi mà tụi em cưới như vậy là có thấy là cái tuổi của em là còn quá trẻ và cưới như vậy là quá sớm không? Thì em nghĩ giờ em cũng còn có một mình à, gia đình em còn có mình em à, nên em nghĩ chắc cưới sớm đi cho mẹ em vui. Với lại quen lâu quá rồi em sợ vuột. Nhưng mà sợ vuột em sợ vuột. Thế là mấy anh mấy chị là lấy chồng lấy vợ hết rồi, là còn mình anh em thôi, cho nên cho mẹ yên tâm luôn đó, con lê cho rồi đi ha. Em có nói cái điều này với vợ em biết để vợ em đồng ý lấy em không? Có chứ, em nói hoài. Có nghĩa là em cưới là em phải dụ vợ em đúng không? Ảnh cứ nói thôi giờ cưới đi, giờ quen lâu quá giờ không cưới mốt quen người khác được đâu. Nhưng mà bên gia đình bên em cũng đồng ý liền hả? Dạ dạ đồng ý. Vậy cũng tại tốt vì cũng rồi. biết 5 năm rồi mà, dạ. đúng không? Ủa giờ là hai tụi em là ở riêng hay là ở chung với bên ba mẹ bên nào? Dạ ở bên với ba mẹ em. À, ở rể đúng không? Vui không? Vui.
Nếu mà em biết trước, thời gian trước nữa. Cưới sớm. Cưới sớm thôi. Trời ơi, tôi đi guốc trong bụng. Ở nhà là ba mẹ vợ em thương em không? Dạ có. Ủa rồi mình đi vậy rồi ba mẹ có đi theo mình không? Dạ có, hai bên gia đình mẹ đi theo. Hai bên gia đình đều có mặt ở đây luôn. Không biết bà ngoại với bà nội là ngồi chỗ nào? Trời ơi. Ở đây tôi đoán nghe. Cô áo tím thẫm này là mẹ chồng. Anh đi hay quá. Hay lắm. Ôi, Hay lắm luôn á. Rồi thôi bây giờ trước khi mà chúng ta bắt đầu kể thật xấu với nhau, anh muốn hỏi hai em nhân cơ hội này và có sự xuất hiện của hai vị phụ huynh ở đây là hai người mẹ của mình. Vậy thì hai em có muốn nói điều gì cho hai người mẹ của mình á? Dạ con cảm ơn ba mẹ đã coi con như con ruột. Con lần đầu về làm rể, đó giờ con có làm sai gì mong ba mẹ tha lỗi cho con. Hay quá. Rồi cô dâu tiếp lời luôn nè. Dạ qua cái chương trình này thì con mong là ba mẹ thông cảm, rồi con có làm sai cái gì thì bỏ qua cho con. Thì sau này á, nếu mà con có cơ hội về làm dâu thì con sẽ làm được một người dâu hiếu thảo. Nói luôn là nếu như sau này con đẻ 10 đứa thì bà ngoại bà nội chăm giùm con. Rồi, thôi giờ chúng ta sang cái phần vạch mặt nhau đi ha. Bây giờ cho phép em trước đó. Bây giờ Vinh từ ngày cưới nhau về thì cô ấy có tật xấu gì không? Với một cô gái xinh đẹp như thế này. Dạ có. Lúc mà chưa cưới á, em vừa nói một cái là dạ liền. Còn như giờ mà vừa nói cái gì đúng không? Lúc đó là chưa cưới á, là em quyết định không à. Giờ cưới xong em thấy khổ lắm. Mỗi lần em có ý kiến gì ra, suy nghĩ xong bắt đầu rồi bàn ra luôn. Xong rồi cãi ngang lắm. Giờ nhõng nhẽo, giận. Tức là cuộc đời nó cũng có công bằng đó em. Lúc trước thì mình kèo trên, bây giờ tới phần sau mình phải kèo dưới thôi. Cái chuyện mà lật ngược thế cờ là chuyện bình thường. Bình thường. Bây giờ hỏi nè, bây giờ mình ở nhà vợ đúng không? Chắc chắn vợ chồng phải có gây lộn. Em có dám nói lớn không? Chứ còn giờ nó ở nhà nó nói lớn được, chứ giờ mình nói lớn á, mình sợ. Có khi nào có cái tâm lý đó không? Toàn là em thua không à. Thua chắc rồi. Thua là chắc rồi. Tại vì vợ em vừa cãi vừa mít ướt thì em sợ gia đình phát hiện. Em đi ra ngoài thì ngồi ở trong thì khóc, nhưng mà em thấy em vừa vô tới là la lên, nhõng nhẽo la lên, rồi tay thì bấm điện thoại nhắn tin mét mẹ em nữa. Trời ơi, Dương Đông là mét mẹ chồng hả? Dương Đông kích tay. Trời ơi, quánh rồi như là quánh là trước sau luôn ha. Ủa nhưng mà ở đây đàn ông với nhau em có thể chia sẻ nỗi khổ quá. Không, rồi mỗi lần giống vậy thì em ngủ trước im không nói gì hết, và mấy ngày sau rồi nói tiếp vậy thôi. Ủa nhưng mà có khi nào anh ấy phản ứng không? Có lần em hù á, đi ra ngoài luôn không về luôn. Đó, cho em đi luôn. Nó chỉ nói một câu là đi vậy đó thôi. Chỉ nói một câu một thôi, đi. Trời ơi, cái câu đó nó còn nặng nề hơn là chửi rồi. Trời ơi, khổ tâm hết sức nè. Bây giờ còn tật đó không? Dạ không. Phải có một cái gì trị cái tật này chứ. Thì mỗi lần mà nhà không có ai đi, vợ chồng nói chuyện á, mà em thấy cái kèo mà sắp sửa muốn gây rồi đó, rồi em cho trong phòng luôn, kéo cửa lại, em đứng ngoài đợi nào thấy em thấy giãn rồi đó, em mở cửa ra nói chuyện tiếp, còn không được em nhốt tiếp. Trời ơi, chị không có kèo dưới đâu nha. Kèo này cũng dữ à. Đó. Rồi bây giờ tới em đó Vinh, anh này có tật xấu gì không? Dạ thì ảnh mê game, vợ dọn cơm xong hết rồi kêu đi tắm này kia, cũng ngồi đó chơi game, đợi anh xíu lát rồi tiếng 2 tiếng sau mới ra ăn. Ủa nhưng mà ăn chung với ba mẹ hay là hai vợ chồng ăn? Dạ tụi em ăn riêng. Vậy thôi mai mốt mỗi người con tô ăn. Em có ý kiến vậy bộ mà không chịu. Vợ ta thương gì không chịu. Trời ơi, gặp vợ tôi là chắc có nước là bị đạp rồi. Quá nhà em nói xấu thằng Liên vừa phải thôi nha. Thôi chương trình này tôi cắt ngay, chưa từng có nói chưa. Rồi bây giờ em mong muốn anh này sẽ thay đổi điều gì? Thì em muốn là quan tâm vợ hơn, giống như về đừng có chơi game nữa, vợ dọn cơm kêu ra thì ăn cơm, rồi bớt cọc tính lại. Nói chung là em thích được ăn cơm chung với chồng. Dạ. Còn em? Mong muốn là vợ đừng có cãi, với lại bớt nhõng nhẽo lại. Rồi. Thực ra thì ở chung với ba mẹ thì có những cái hay và có những cái không hay lắm. Không hay lắm ở đây là như thế này. Ví dụ tụi em cứ ỷ lại ba mẹ mà không biết tách ra để tự lập thì tụi em sẽ không có chững chạc á, bởi vì bây giờ tụi em còn quá nhỏ.
đó, so với những cái tuổi mà để mà thành lập gia đình đó. Thì theo chị là bây giờ mình tập cách sống, cái cách đối nhân xử thế trước. Thứ nhất là chồng mình lấy vợ về á, cho dù là mình ít tuổi thì mình vẫn phải chứng tỏ mình là một người chồng, mình trưởng thành. Thì tại vì tụi em lấy nhau lúc tụi em nhỏ tuổi thôi, nhưng mà nguyên tắc khi mà mình đã lấy vợ rồi là mình đã có một gia đình nhỏ, phải học những cái kinh nghiệm của ba vợ mình, của ba mình và của những người xung quanh, thì để sau này nếu như tụi em có điều kiện tụi em tách ra riêng á, tụi em không bị chới với đó. Còn vợ thì phải chú ý về cái mối quan hệ giữa chồng mình với lại ba mẹ mình, để đừng có đưa đến cái chuyện là nhiều khi hiểu lầm nhau, hoặc là ba mẹ buồn lòng chồng mình rồi ngược lại chồng mình bị cái mặc cảm ở rễ đó. Ở rễ đó, cái đó là cái mà phải hết sức khéo léo của cái người vợ. Thì thông qua những chuyện này tự động tụi em sẽ có kinh nghiệm, sau này tụi em sẽ vững vàng khi mà tách ra ở riêng. Đúng không Ha. Rồi, chúc hai em luôn luôn vui tươi và luôn luôn hạnh phúc nhé. Dạ, mong cảm sớm ơn chị. có em bé cho ông ngoại ta nói. Cảm ơn em. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân, chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chuối viên nang Biflex, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng da, trị giá 2.300.000 đồng. Món quà thứ ba đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng, được sử dụng dịch vụ trị nám, giảm béo và trẻ hóa tại hệ thống Letsam Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các cặp đâu lưng lại nhau. Nghe kỹ câu hỏi nghe. Vợ của bạn nấu món gì ngon nhất? Rồi, quay qua đây. Vợ của Tài nấu món gì ngon nhất? Quay qua. Bún đậu, món tôm. Bún đậu, món tôm. Vinh nấu món gì ngon nhất? Quay qua. Em trứng chiên. Trứng chiên. Hay quá, trời ơi. Đề nghị hai cô vợ bước lên một bước. Hai cô vợ bước lên một bước, nhìn nhau và đánh tù xì. 1, 2, 3. Rồi, Vĩnh, bên này trước. Rồi, xin mời cặp vợ chồng bún đậu mắm tôm. Được ưu tiên chọn một trong 4 người trước. Thích cái nào? Em thích vàng kim kìa, em thích màu vàng. Đi. Màu gì? Màu vàng anh kia. Màu vàng, đứng yên đó. Rồi, chị trứng chiên. Hai chồng chị thích màu gì? Màu xanh. Màu xanh. Chị màu đỏ đi. Rồi, tôi màu hồng đi cho nó nam tính. Lúc nào cũng vậy đó. Rồi, mời quý vị, đếm nào. 1, 2, mời hai cặp vợ chồng đặt tay lên thùng. Đếm nào. Wow. Như vậy thì khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này chúng ta sẽ có cơ hội nhận được một phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Và để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau. Người chồng ở cặp đôi thứ hai làm nghề gì? A. Pha chế. B. Nấu ăn. C. Lễ tân. Quá dễ. Và có bao nhiêu người trả lời giống như bạn? Quá khó. Nào hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình. Biết có chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà 2 triệu đồng đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Kính thưa quý vị, đến đây thời lượng dành cho chương trình chúng tôi xin tạm nói lời chia tay quý vị. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Xin chào và hẹn gặp lại.